5 loại tranh chấp lao động giữa người lao động và người sử dụng lao động khi thực hiện hợp đồng lao động. Theo quy định của Bộ luật Lao động 2019, hợp đồng lao động là sự thỏa thuận giữa người lao động và người sử dụng lao động về việc làm có trả công, tiền lương, điều kiện lao động, quyền và nghĩa vụ của mỗi bên trong quan hệ lao động. 5 nội dung khi thực hiện hợp đồng lao động đòi hỏi các bên phải tuân theo các quy định của pháp luật và các thỏa thuận đã giao kết. 1. Thực hiện công việc theo hợp đồng lao động, người lao động phải tự mình thực hiện công việc đã cam kết trong hợp đồng lao động và không được chuyển giao cho người khác. Địa điểm làm việc phải được thực hiện theo hợp đồng lao động, trừ trường hợp hai bên có thỏa thuận khác. Người sử dụng lao động không được tự ý điều chuyển người lao động làm công việc khác so với hợp đồng lao động, trừ khi có sự đồng ý của người lao động hoặc có căn cứ pháp lý. 2. Thực hiện quyền và nghĩa vụ của người lao động có quyền được hưởng tiền lương, chế độ, phúc lợi, bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp và các quyền khác theo hợp đồng lao động. Người lao động có nghĩa vụ chấp hành kỷ luật lao động, nội quy lao động, tuân theo sự quản lý, điều hành, giám sát của người sử dụng lao động và thực hiện các quy định về lao động, việc làm, giáo dục nghề nghiệp, an toàn, vệ sinh lao động. 3. Thực hiện quyền và nghĩa vụ của người sử dụng lao động. Người sử dụng lao động có quyền yêu cầu người lao động thực hiện đúng công việc, chất lượng, tiến độ, nội quy và kỷ luật lao động. Người sử dụng lao động có nghĩa vụ thanh toán đầy đủ, đúng hạn tiền lương, chế độ, phúc lợi, bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp và các khoản khác theo hợp đồng lao động và pháp luật. Người sử dụng lao động cũng phải tạo điều kiện làm việc, bảo đảm an toàn, vệ sinh lao động và tôn trọng nhân phẩm, danh dự của người lao động. 4. Sửa đổi, bổ sung hợp đồng lao động. Trong quá trình thực hiện hợp đồng lao động, nếu có sự thay đổi về điều kiện làm việc, nhu cầu sản xuất kinh doanh hoặc có yêu cầu của một trong hai bên thì các bên có thể sửa đổi, bổ sung hợp đồng lao động. Việc sửa đổi, bổ sung hợp đồng lao động phải được thực hiện bằng văn bản, có hiệu lực kể từ ngày ký hoặc từ ngày thỏa thuận. 5. Tạm hoãn, chấm dứt hợp đồng lao động. Trong một số trường hợp do pháp luật quy định hoặc do sự thỏa thuận của các bên, hợp đồng lao động có thể bị tạm hoãn. Thời gian tạm hoãn hợp đồng lao động không được tính vào thời hạn hợp đồng lao động. Trong thời gian tạm hoãn hợp đồng lao động, các bên không có nghĩa vụ thực hiện các quyền và nghĩa vụ theo hợp đồng lao động, trừ trường hợp pháp luật hoặc các bên có thỏa thuận khác. Hợp đồng lao động có thể bị chấm dứt trong các trường hợp sau: hết thời hạn hợp đồng lao động, hoàn thành công việc theo hợp đồng lao động, thỏa thuận chấm dứt hợp đồng lao động của các bên. Người lao động nghỉ hưu, tử vong, bị tuyên bố mất tích hoặc không còn khả năng lao động, người sử dụng lao động giải thể, phá sản, các trường hợp khác do pháp luật quy định. Khi chấm dứt hợp đồng lao động, các bên phải thông báo cho nhau trước một thời hạn nhất định, trừ trường hợp chấm dứt hợp đồng lao động do thỏa thuận hoặc do các lý do bất khả kháng. Các bên cũng phải thanh toán đầy đủ, đúng hạn các khoản tiền lương, chế độ, phúc lợi, bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp và các khoản khác theo hợp đồng lao động. Trong quá trình thực hiện hợp đồng lao động thường xảy ra 5 loại tranh chấp giữa người lao động và người sử dụng lao động. 1. Tranh chấp về tiền lương, thu nhập, chế độ, phúc lợi. Đây là trường hợp phổ biến nhất khi người lao động không nhận được đầy đủ, đúng hạn hoặc không đúng mức tiền lương, thu nhập, chế độ, phúc lợi và các khoản khác theo hợp đồng lao động. Theo Bộ luật Lao động 2019, người sử dụng lao động chỉ đơn phương giảm lương của người lao động khi có sự thỏa thuận hoặc khi gặp khó khăn đột xuất do thiên tai, hỏa hoạn, dịch bệnh nguy hiểm, áp dụng biện pháp ngăn ngừa, khắc phục tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp, sự cố điện, nước hoặc do nhu cầu sản xuất, kinh doanh. Người sử dụng lao động có quyền tạm thời chuyển người lao động làm công việc khác so với hợp đồng lao động và giảm lương tối thiểu 85% so với lương cũ, nhưng không được quá 60 ngày làm việc cộng dồn trong một năm. 2. Tranh chấp khi bị xử lý kỷ luật lao động. Có 3 hình thức kỷ luật lao động: khiển trách, kéo dài thời hạn nâng lương không quá 6 tháng hoặc cách chức, sa thải. Người sử dụng lao động áp dụng hình thức kỷ luật với người lao động mà không có căn cứ pháp lý hoặc không tuân thủ các quy trình, thủ tục từ Điều 117 đến Điều 124 của Bộ luật Lao động 2019. 3. Tranh chấp về bồi thường thiệt hại, giải quyết chế độ khi chấm dứt hợp đồng lao động. Đây là trường hợp khi người lao động hoặc người sử dụng lao động có nghĩa vụ bồi thường thiệt hại, trợ cấp cho bên kia khi chấm dứt hợp đồng lao động theo quy định của pháp luật hoặc thỏa thuận của các bên, nhưng không thực hiện hoặc không thực hiện đầy đủ, đúng hạn hoặc đúng mức. 4. Tranh chấp về bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp. Tính đến ngày 31 tháng 12 năm 2023, Bảo hiểm xã hội thành phố
Hồ Chí Minh công bố danh sách có khoảng 15.289 doanh nghiệp đang chậm đóng bảo hiểm từ 3 tháng trở lên. Trong số danh sách này có đơn vị chậm đóng bảo hiểm 9 tháng với số tiền 39,34 tỷ đồng. 5. Tranh chấp chấm dứt hợp đồng lao động trái luật quy định tại các điều 34, 35, 36 và 37. Cả hai bên, người lao động bị người sử dụng lao động sa thải hoặc chấm dứt hợp đồng lao động mà không có căn cứ, không tuân thủ thủ tục, không báo trước hoặc không trả đủ các khoản tiền theo quy định. Ngược lại, người sử dụng lao động bị người lao động chấm dứt hợp đồng lao động mà không có căn cứ, không tuân thủ thủ tục, không báo trước. Có trường hợp, người lao động không bàn giao công việc giấy tờ tài liệu hoặc cố tình xóa dữ liệu, chiếm giữ tiền và tài sản của công ty mà không bàn giao.